Chẳng phải tôi đang nghe điện thoại của khách hàng sao? Chẳng lẽ tôi xuyên không rồi? Này Thẩm Tiểu Đường, cô bị làm sao vậy? Đã bảo cô là việc khẩn cấp rồi, sao còn chưa nhanh lên? Nhưng tôi đã tăng ca 48 tiếng rồi. Không phải chứ? Nhân viên vận hành làm việc uẩn quật, kết quả lại vì thức đêm tăng ca mà mất mạng. Vậy nguyên chủ mất mạng như thế nào? Phu nhân, đã đến lúc uống rượu hợp cẩn rồi. Các người khốn kiếp, bà đây khó khăn lắm mới thoát khỏi kiếp trâu bò, lại gặp phải cuộc chiến gia tộc. Đúng là số kiếp trâu bò bẩm sinh mà. Không được, ta phải chạy thôi. Ma, cẩu nam nữ, trả mạng cho ta. Làm gì vậy? Tránh ra. Đừng lấy mạng ta. Xin lỗi, ta không cố ý lấy mạng ngươi. Đừng lấy mạng ta. Dọa mất mạng đôi cẩu nam nữ các ngươi. Phủ tướng quân. Đừng lấy mạng ta. Ta không cố ý, mau đứng dậy. Nhìn xem, Thẩm Sơ Lê, cô ta căn bản chưa mất mạng. Chàng còn không mau phái người đi đuổi theo. Nếu để cô ta chạy thoát rồi lại đem chuyện chúng ta đầu độc cô ta la ầm lên bên ngoài thì cả hai chúng ta đều xong đời. Người đâu, đuổi theo cho ta. Vâng. Đứng lại. Bắt lấy cô ta. Đuổi theo. Cô ta chạy về phía đó, mau lên. Không phải chứ, không phải huynh đệ ơi. Người không phận sự, cấm vào. Thấy mất mạng mà không cứu sao? Người cổ đại cũng lạnh lùng vô tình đến vậy sao? Cô ta ở đằng kia. Đứng lại. Tiêu Huyền Dực tướng quân.
Mãnh nam. Hóa ra cơ ngực có độ đàn hồi. Cơ bắp này, đường nét này, bỏ xa đám tiểu thịt tươi trong giới giải trí cả trăm con phố. Làm gì đó? Lục soát cho ta. Lục soát từng phòng một cho ta. Bây giờ không phải là lúc nghĩ đến chuyện này. Giữ mạng là quan trọng nhất. Cứng quá. Ngươi là ai? Cái miệng nhỏ cứ lải nhải. Nói gì mà nghe không rõ thế? Muốn hôn? Ngươi là ai? Nếu còn không nói, ta sẽ ném ngươi ra ngoài đấy. Ném ra ngoài? Đừng mà. Ngươi tốt nhất là bây giờ hãy nói rõ ràng. Bằng không, ta sẽ xem ngươi là gián điệp của địch quốc, giải đến quan phủ. Công tử, cứu ta với. Cho ta trốn một lát đi. Nếu ta bị bọn họ bắt về, sẽ bị bọn họ đánh mất mạng mất. Ngươi thật sự nghĩ ta dễ lừa gạt đến vậy sao? Vài câu nói bậy bạ là có thể qua mặt được. Nhanh. Thế tử có lệnh, tuyệt đối không được để người phụ nữ đó trốn thoát. Ngươi chính là nữ nhân mà bọn họ đang tìm. Ta cầu xin ngài. Xin lỗi anh đẹp trai. Vì để giữ mạng, liều mạng thôi. Ngươi là một nữ tử, sao lại không biết giữ mình như vậy? Cút ra ngoài cho ta. Ta không đi. Soái ca, cầu xin ngài đó, cứu một mạng người hơn xây 7 tòa tháp. Ngài xem tại sao ta lại đến phòng của ngài, mà lại không đi đến phòng của người khác chứ? Điều đó chứng tỏ hai chúng ta có duyên phận. Ngài nhẫn tâm để bọn họ bắt ta đi sao? Miệng thật lắm lời. Đáng thương thay, ta mồ côi cha mẹ từ nhỏ, cô đơn không nơi nương tựa. Nhanh lên. Sao lại là người của phủ tướng quân? Một mình lưu lạc bên ngoài, còn bị kẻ háo sắc bắt đi. Khó khăn lắm mới chạy thoát được. Thân không một xu dính túi. Công tử, nhìn ngài là biết ngay người lương thiện. Nếu ngài thấy mất mạng mà không cứu, ta lại bị bọn họ bắt đi, lương tâm của ngài sẽ không thể yên ổn suốt đời đâu. Bây giờ không nên gây thêm chuyện. Mau đi đi. Nhìn dáng vẻ của hắn, chắc hẳn là công tử thế gia của nhà quyền quý nào đó. Thay vì thân không một xu dính túi, chạy trốn khắp nơi, chi bằng vào phủ của hắn trốn một thời gian, làm nha hoàn cho hắn hay gì đó, còn có thể kiếm được chút tiền. Ân công, ơn cứu mạng. Tiểu nữ không có gì báo đáp. Ta nguyện ý làm nha hoàn cho ngài. Một tháng chỉ cần 5 lạng bạc. Ngươi đòi hỏi thật không ít. Ngươi có biết 5 lạng bạc là bổng lộc hàng tháng của nha hoàn hạng 2 trong nhà quyền quý không? Nhìn ngươi da dẻ mềm mại thế này, làm gì có dáng vẻ của người hầu hạ. Quả nhiên, bất kể là cổ đại hay hiện đại, nhà tư bản đều giống nhau. Nhưng ta thông minh mà, học rất nhanh. Chỉ cần ngài chịu giữ ta lại, ta nguyện ý vì ngài mà dốc hết sức lực, xông pha dầu sôi lửa bỏng. Tướng quân, thuộc hạ đã điều tra rõ ràng rồi. Bệ hạ triệu ngài về kinh lần này. Bạch Kỳ, cận vệ tướng quân, là để đích thân ban hôn công chúa Kiến An cho ngài. Ban hôn chỉ là cái cớ, thực chất là để thu hồi binh quyền của ta. Mặc dù Bắc Cảnh đã rút quân, nhưng một khi biết chuyện này, nhất định sẽ quay lại. Bệ hạ lo sợ công lao của ngài quá lớn, lấn át cả chủ.
Ta không hề tham luyến binh quyền, chỉ là chiến sự lại nổi lên, người chịu khổ vẫn là bách tính. Bạch Kỳ, ngươi có kế sách nào không? Có thể để bệ hạ hủy bỏ ý định ban hôn. Nếu cô ta cứ nhất quyết quấn lấy ta, chi bằng cứ thuận nước đẩy thuyền, đưa cô ta về phủ, giả làm vợ chồng, giúp ta chặn đứng chuyện ban hôn này. Cô muốn ta giữ cô ở lại cũng được, trừ khi cô gả cho ta. Công tử, chuyện này, mặc dù hắn là một đại soái ca hiếm thấy, ngay cả ở thời hiện đại, nhưng tôi không thể dễ dàng gả đi như vậy được. Vậy cô tự chọn đi. Một là nhận tiền rồi đi, hai là gả cho ta. Lục soát kỹ hơn nữa, xem người phụ nữ đó chạy đi đâu rồi. Xin hỏi công tử đã kết hôn chưa? Ta không làm thiếp. Chưa. Có cô gái nào nguyện lấy thân báo đáp không? Đương nhiên là không. Vậy có người trong lòng không? Hay là Bạch Nguyệt Quang, kể cả người đã mất hay còn sống? Không có. Mau mở cửa. Vậy thì Nhất Ngôn Cửu Đỉnh. Hắn ta đẹp trai như vậy, thân hình lại đẹp, chưa chắc ai là người chịu thiệt đâu. Cái gì lộn xộn vậy? Ra ngoài. Mở cửa. Mau mở cửa. Cút. Chạy mau. Sống 2 kiếp rồi mà chưa từng được sờ vào cơ ngực tuyệt vời như thế này. Cảm giác quá tuyệt vời. Tối nay cô ngủ ở đây, ta đi phòng khác ngủ. Cuối cùng cũng thoát được một kiếp. Thẩm cô nương, cô tỉnh chưa? Thẩm cô nương, không lẽ xảy ra chuyện gì rồi? Cô đúng là vô tâm thật đấy. Tối qua sợ hãi đến mức đó mà vẫn ngủ được sao? Tỉnh dậy đi. Phải về phủ rồi. Toang rồi. Tôi đi làm muộn mất. Tiền thưởng chuyên cần tiêu tan rồi. Tỉnh chưa? Sáng sớm đã, lẩm bẩm cái gì vậy? Không lẽ đầu óc có vấn đề sao? Đúng rồi, tôi không cần đi làm nữa. Ký tên. Cái gì đây? Hôn thư. Như vậy đôi bên đều có sự đảm bảo. Soái ca vẫn là người suy nghĩ chu đáo. Vì sự an toàn, tốt nhất là đừng dùng thân phận Thẩm Sơ Lê nữa. Tướng quân, ngày tháng trên hôn thư này lại ghi là năm Thìn Tỵ. Hôn thư của 2 năm trước, cô ta không thèm nhìn đã ký rồi. Dù sao cũng chỉ là làm cho có, để đối phó với việc ban hôn thôi. Đương nhiên phải tìm một kẻ ngốc. Thẩm tiểu đường. Xong rồi. Vậy phu nhân,
Chúng ta về phủ thôi. Đi, về phủ. Hy vọng tướng quân đến lúc đó đừng thật sự hối hận. Rốt cuộc người phụ nữ này đã trốn đi đâu rồi? Tìm cả ngày lẫn đêm cũng không thấy. Tên nô tài khốn kiếp, không có mắt sao? Vội vàng thế này là muốn đi đầu thai hả? Thế tử. Thiếu phu nhân, tướng quân đã về rồi. Tướng quân còn dẫn theo phu nhân của tướng quân, nói muốn hai người lập tức ra ngoài nghênh đón. Cái gì? Phu nhân của tướng quân? Cha ta kết hôn từ khi nào? Không được, ta phải đi xem sao, rốt cuộc là chuyện gì. Phủ tướng quân này vốn dĩ phải do ta làm chủ, sao đột nhiên lại xuất hiện thêm một chủ mẫu? Không được, tuyệt đối không được. Phu nhân đã đến. Phủ tướng quân, đây là đưa ta đến nơi nào vậy? Quỷ che mắt hả? Không chắc chắn, nhìn thêm một lần nữa. Con trai bái kiến phụ thân. Không phải chứ, sao lại cầu huyết thế này? Ta đã gả cho cha của chồng nguyên chủ. Chẳng lẽ là nguyên chủ hiển linh rồi sao? Hỏng rồi. Phu nhân. Phu nhân ơi. Phu nhân, chuyện gì thế này? Dáng người của người này sao nhìn quen mắt thế? Phụ thân, đây chính là người mới mà người tìm sao? Để ta đỡ phu nhân vào phủ. Phu quân. Không nhìn thấy ta. Nàng làm sao vậy? Phu nhân. Cẩn Nhi, mau gọi đại phu. Con. Nhanh lên. Vâng. Cha ta từ trước đến nay không gần nữ sắc, sao đột nhiên lại tìm cho ta một người mẹ kế về nhà? Phu quân, chắc chắn là do tiện nhân hồ ly tinh đó đã quyến rũ tướng quân. Chàng nói xem, giữa ban ngày ban mặt thế này, người phụ nữ đứng đắn nào lại lao vào lòng đàn ông chứ? Nàng chẳng phải cũng vậy sao? Phu quân, có mẹ kế thì sẽ có cha ghẻ. Người phụ nữ đó quyến rũ như vậy, nếu như cô ta sinh cho tướng quân một mụn con trai hay con gái, chàng phải làm sao đây? Phải nghĩ cách đuổi cô ta ra khỏi đây. Nàng có kế sách gì? Cô ta chỉ là một kẻ nhà quê từ biên ải đến. Vị trí chủ mẫu của phủ tướng quân này, cô ta làm sao xứng đáng? Một tiện nhân hồ ly tinh. Để xem ta xử lý cô ta thế nào. Xong rồi. Phải làm sao đây? Đôi cẩu nam nữ đó là kẻ lấy mạng người đấy. Nguy hiểm quá. Hay là ta vẫn nên chạy trốn thôi? Tướng quân đừng lo lắng, phu nhân chỉ bị kinh hãi thôi. Nghỉ ngơi một lát là sẽ ổn. Đa tạ đại phu.
Đừng giả vờ nữa. Tướng quân thứ tội. Tiểu nữ trước đây không biết tướng quân lại có gia thế lớn như vậy. Tiểu nữ thân phận thấp kém, thật sự không xứng với tướng quân. Ta xin cáo từ trước. Hôn thư đã ký rồi. Phu nhân giờ muốn đi thì đã muộn rồi. Vậy ngài cũng lừa ta rồi. Con trai của ngài không nói, ta còn tưởng là huynh đệ của ngài đấy. Tóm lại, Cẩn Nhi không như cô nghĩ đâu. Ta không tính là lừa cô. Vậy đứa con trai lớn như thế của ngài rơi từ trên trời xuống chắc ta không thể làm mẹ của hắn được. Đi đây. Nếu cô bỏ trốn, ta sẽ cầm hôn thư này đến nha môn báo án tìm người đấy. Ngài, xong rồi. Gáy bị người ta bóp chặt rồi. Thôi kệ, liều mạng thôi. Cùng lắm thì cá mất mạng lưới rách. Muốn ta ở lại cũng được. Ngài phải cho ta một chút vốn liếng để có thể an thân lập mạch ở hậu trạch chứ. Được. Phu nhân muốn gì? Ngài triệu tập tất cả mọi người trong phủ, sau đó công khai tuyên bố kể từ hôm nay ta chính là chủ mẫu đương gia của phủ tướng quân. Rồi giao quyền quản gia cùng với chìa khóa và sổ sách cho ta. Từ nay về sau, mọi chuyện ở hậu trạch đều do ta quyết định. Được thôi. Thành giao. Ngài đồng ý rồi sao? Đương nhiên rồi. Đã diễn kịch thì phải diễn cho trọn vẹn. Vậy nhất ngôn cửu đỉnh. Nếu ngài nói dối, cả đời phải bỏ tiền túi ra đánh trận. Thôi đi. Hôm nay cũng là lần đầu tiên ta đến phủ. Ta sẽ không gây thêm chuyện nữa. Con trai ngoan, mau qua đây hành lễ quỳ lạy. Mẹ đã chuẩn bị bao lì xì cho con rồi đó. Cãi vã xuông, sao sướng bằng nhìn đàn ông quỳ gối. Ngươi, Cẩn Nhi. Phu quân, tướng quân đã bị con hồ ly tinh này mê hoặc đến quay cuồng rồi. Hảo hán không chịu thiệt thòi trước mắt. Thế tử, con bái kiến mẫu thân. Con dâu bái kiến mẫu thân. Ngoan lắm. Từ nay về sau đừng khách sáo với ta nữa, cứ xem ta như mẹ ruột của các con là được. Con dâu, con cũng yên tâm, con gọi ta một tiếng mẹ. Cả đời này ta sẽ đối xử tốt với con. Lại đây. Mau cầm lấy đi. Đây là mẫu thân của các con, đặc biệt chuẩn bị cho các con đấy. Đừng ngại ngùng. Nhận bao lì xì của trưởng bối, nên nói gì đây? Tạ ơn mẫu thân. Không có gì. Mẹ con chuẩn bị cho các con một phần bất ngờ lớn nữa đây. Ta đã bàn bạc với tướng quân rồi. Tướng quân chiến đấu lấy mạng địch ở tiền tuyến không dễ dàng, lương thực và quân phí eo hẹp. Chúng ta nên biết thông cảm. Vì vậy, bắt đầu từ ngày mai, mọi chi tiêu trong phủ tướng quân đều giảm một nửa. Hơn nữa, hàng tháng phải đích thân người đó ký tên nhận lãnh. Thế tử phi cũng không ngoại lệ đâu. Ngươi dám bảo bản thế tử đích thân đi lĩnh tiền lương hàng tháng sao? Ngươi quá sắc sược. Mẫu thân vừa mới vào phủ đã cắt giảm chi tiêu trong phủ. Chuyện này mà truyền ra ngoài thì người mất mặt chính là phủ tướng quân chúng ta đó. Con dâu, danh dự của phủ tướng quân là do tướng quân chiến đấu ở tiền tuyến, đổ mồ hôi sôi nước mắt mà giành được, chứ không phải do các ngươi tiêu xài hoang phí mà có được.
Các ngươi muốn phủ tướng quân giúp các ngươi vẻ vang trước, đã từng nghĩ đến bản thân mình có thể đóng góp được gì cho phủ tướng quân chưa? Đúng không? Ta không ngờ nàng ấy còn nghĩ được đến mức này. Cẩn Nhi lại còn không bằng vị phu nhân mới đến này. Thôi được rồi, hôm nay ta cũng mệt rồi. Phu quân, xin hãy đỡ thiếp về phòng nghỉ ngơi đi. Được. Tạm biệt. Phu quân, lần trước chàng nói lần này tướng quân về phủ là vì bệ hạ muốn ban hôn công chúa Kiến An cho ngài ấy. Chàng nói xem công chúa Kiến An này nếu biết rằng phu quân của cô ấy đã bị người khác cướp mất thì sẽ làm thế nào? Công chúa Kiến An kiêu căng ngạo mạn, nếu cô ấy biết chuyện này nhất định sẽ không tha cho Thẩm Sơ Lê đâu. Không được rồi, công việc nhà khó làm quá. Chàng phải tăng tiền cho ta. Ta đã giao hết việc quản lý gia sản cho nàng rồi. Bây giờ thì nàng phải phát tiền lương hàng tháng cho ta đấy. Cũng đúng nhỉ. Vậy thì nếu ta dùng tiền của chàng để kiếm ra tiền, có phải ta cũng có thể chia một phần không? Đương nhiên, phần nàng kiếm được đều thuộc về nàng. Thật sao? Chàng thật sự là người đàn ông rộng lượng nhất mà ta từng gặp trên đời này. Nhưng chàng yên tâm, giao cho ta, nhất định sẽ kiếm được tiền. Nàng tiêu rồi, cái tay hư hỏng này coi chàng ấy như chị em phòng tập thể hình rồi. Chàng về trước đi, đi làm việc đi. Ta phải tranh thủ kiếm tiền cho chàng đây. Được, nàng cũng nghỉ ngơi sớm đi. The film was translated and narrated by M Media. Tướng quân, chuyện ngày hôm nay e rằng thế tử sẽ không dễ dàng nghe lời đâu. Ta vốn không muốn để nó phải chịu khổ ở biên cương, nên mới để nó ở lại kinh thành. Không ngờ mấy năm không gặp lại dung dưỡng thành ra cái tính hồ đồ, ăn chơi trác táng như vậy. Là do trước đây ta quá lơ là việc quản giáo. Những năm gần đây chiến sự biên cương khiến tướng quân không thể tự lo cho bản thân. Có lẽ tính cách của thế tử là do giống cha mẹ ngài ấy. Dù sao cũng không phải con ruột của tướng quân. Sau này tuyệt đối không được nhắc lại chuyện này nữa. Vâng, tướng quân. Không khí thời cổ đại này thật tốt. Không có điện thoại di động, tôi đã bắt đầu ngủ sớm dậy sớm rồi. Tướng quân đâu rồi? Tướng quân đã đi đến quân doanh rồi. Phu nhân. Phụ công chúa truyền lời, bảo phu nhân lập tức đến phủ gặp mặt. Công chúa? Công chúa tìm ta làm gì? Phu nhân đến đó sẽ biết. Làm gì vậy? Thả ta xuống. Phu nhân. Thẩm Sơ Lê, ngươi chờ mất mạng đi. Các ngươi. Toang rồi, ta sẽ không đi vào tình tiết bị đánh đập trong phòng tối chứ. Dù gì ta cũng là phu nhân tướng quân. Công chúa chắc là không dám đắc tội với đại tướng quân nắm giữ thực quyền đâu nhỉ. Công chúa Kiến An. Trời ơi, cô ta lại dám. Công chúa, cô có gì cứ nói rõ ràng. Cô nói gì ta làm nấy. Xương cốt ta mềm yếu, xin cô đừng đánh ta mà. Mang lên đây. Trời ơi, cái gì đây? Cái gì trói mắt tôi thế này?
Số tiền này đủ để ngươi rời khỏi Tiêu tướng quân chưa? Công chúa đây là muốn dùng tiền đập tôi sao? Đột nhiên cảm thấy công chúa cũng khá là hiểu chuyện đấy chứ. Nhưng tôi và Tiêu Huyền Dực có thỏa thuận với nhau mà. Tôi không thể bán đứng anh ta được. Nghèo hèn không đổi nghĩa, uy vũ không khuất phục. Công chúa, tình cảm của ta và Tiêu tướng quân còn bền hơn vàng đá. Ta và chàng ấy đã ký hôn thư rồi. Không phải những vật tầm thường này có thể mua chuộc được. Phải giữ vững, đừng đụng vào. Đừng mà. Nếu ngươi không nỡ rời xa Tiêu tướng quân, vậy thì số vàng này ngươi sẽ không mang đi được một thỏi nào đâu. Ta nào phải là không nỡ rời xa Tiêu tướng quân chứ. Bây giờ mang vàng đi. Giống như nói với ta rằng ta đã trúng 10 triệu, rồi lại ngay trước mặt ta xe tấm vé số đi. Nhưng nếu ta đồng ý, Tiêu tướng quân nói không chừng sẽ không cho ta mất mạng toàn thây. Một bên là mạng, một bên là tiền. Ông trời ơi, ông không thấy thử thách mà ông dành cho ta quá tàn khốc sao? Ngươi chỉ là một cô gái thường dân, lại còn nhỏ hơn Tiêu Huyền Dực hơn 10 tuổi. Ngươi ở bên hắn chẳng qua cũng chỉ là tham lam quyền thế của hắn mà thôi. Nhưng nếu ngươi có số vàng này, chẳng phải tốt hơn là đi theo hắn sao? Thẩm Tiểu Đường, mạng quan trọng hơn. Ai nói ta tham lam quyền thế của chàng ấy chứ? Quan hệ của bọn ta rất trong sáng, là quan hệ hợp tác trong sáng đấy. The film was translated and narrated by M Media. Ta thích Tiêu tướng quân, không phải vì tham lam quyền thế, đơn thuần là vì chàng ấy đẹp trai, thân hình đẹp. Lần đầu tiên ta gặp chàng ấy đã vô cùng thích rồi. Ngươi đã nghĩ kỹ chưa? Cho dù hôm nay ngươi không đồng ý với bổn cung cũng có rất nhiều thủ đoạn chiếm được hắn. Đến lúc đó ngươi sẽ mất cả người lẫn của đấy. Ngươi của đều mất hết. Đừng đóng. Nếu công chúa không có việc gì nữa, thần xin phép đưa phu nhân về phủ trước. Trả lại cho ta vàng của ta. Đây là lần gần nhất ta chạm đến tài sản trong 2 kiếp người. Ngươi có lời gì thì nói thẳng đi, cứ làm người ta thấy kỳ lạ thế này. Hôm nay nếu ta đến chậm một bước nữa, phu nhân đã bán ta đi rồi. Ta không phải đã không bán sao? Kỳ lạ thật. Ta chột dạ cái gì chứ? Ta và hắn rõ ràng chỉ là hợp tác thôi, là hắn làm chậm trễ việc kiếm tiền của ta. Phu nhân, nàng có biết những kẻ đã phản bội ta trong lúc hợp tác, cỏ trên mộ đã cao mấy mét rồi không? Nhưng cuối cùng ta cũng không đồng ý mà. 2 dương vàng lớn đấy, đủ để ta tiêu xài phung phí cả đời rồi. Ta vẫn không đồng ý mà. Ta còn nói với công chúa rằng tình cảm của hai chúng ta còn bền hơn vàng. Yêu từ cái nhìn đầu tiên, sau đó nói ta trông đẹp trai, thân hình tuyệt vời. Vừa nhìn thấy ta lần đầu đã thích rồi, đúng không? Đừng nói gì. Công chúa phái người đưa 2 bà mama đến, có lẽ cũng là ý của hoàng đế. Nói là để thêm người giúp việc cho nàng, nhưng thực chất là đến để điều tra
Mối quan hệ vợ chồng của chúng ta là thật hay giả? Đại tướng quân như ngươi, làm việc cũng thật không dễ dàng gì. Yên tâm đi, ta đã xem rất nhiều vở kịch kiểu này rồi, ta biết phải diễn thế nào. Tướng quân, chỗ đó không được. Làm thiếp thân ngứa quá đi mất. Trong đầu nha đầu này, rốt cuộc chứa đựng những gì vậy? Toàn là những thứ không sạch sẽ. Sao lại có thể nói những lời dơ bẩn, thành thạo như vậy chứ? Quả nhiên, dù là cổ đại hay hiện đại, các nhà tư bản đều vô lương tâm như nhau, đều thích bắt người ta làm thêm giờ vào đêm khuya. Người phụ nữ đến từ biên cương này thật là quá hoang dã. Ai bảo không phải chứ? Thật là... Mama, thật đáng xấu hổ. Đi nhanh lên. Thật là... Không ngờ rằng tướng quân nhà chúng ta ngày thường nghiêm túc đứng đắn, nhưng khi ở cùng với phu nhân cứ như biến thành người khác vậy. Tướng quân và phu nhân ân ái như vậy, có lẽ sau này trong phủ sẽ có thêm con cái và niềm vui. Thẩm Sơ Lê, ngươi muốn sinh con cho tướng quân, sau đó muốn giống như trước kia dẫm đạp lên đầu ta cả đời sao? Mơ đi. Hôm nay ai trực ở nhà bếp? Cái thứ thức ăn cho heo này cũng dám mang ra cho bản thế tử sao? Phu quân, chàng quên rồi sao? Ngày Thẩm Sơ Lê vào phủ, cô ta đã lập tức ra lệnh cho trong phủ giảm một nửa chi tiêu. Tất cả là tại chủ ý tồi của nàng. Không những không ở trong cung đuổi được người phụ nữ đó đi, mà còn hại ta bị công chúa giận lây, bị mắng một trận. Giờ đây còn phải ăn uống tệ hơn cả lợn. Nàng nói xem, phải làm sao đây? Phu quân bớt giận. Giờ này, chắc hẳn tướng quân đã lên triều rồi. Chi bằng nhân lúc này trực tiếp đi xử lý cô ta. Có lý, phụ thân không có ở đây, xem ai còn có thể che chở cho cô ta. Chúng ta đi thôi. Đi thôi. Thẩm Sơ Lê, người dám lén lút tiêu bạc trong phủ, ăn uống xa hoa như thế này sao? Người sáng sớm tinh mơ đã là hét cái gì vậy? Bị thần kinh hả? Người đâu? Trói con yêu nữ này lại cho ta. Ta muốn, con muốn trói ai? Phu quân, chàng tỉnh rồi sao? Đêm qua chắc chắn mệt lắm phải không? Phu nhân, nàng vất vả rồi. Thiếp là phu nhân của chàng mà. Đó là điều nên làm. Bọn họ thật sự ngủ cùng nhau. Thế tử, chẳng lẽ bây giờ chàng mới nhận ra họ đã là vợ chồng rồi sao? Thẩm Sơ Lê, người dám đội nón xanh lên đầu ta. Thế tử, bây giờ không phải lúc để tính toán những chuyện này. Sáng sớm đã làm ầm ĩ cái gì vậy? Còn nói tìm người trói mẫu thân con lại. Con thật sự nghĩ phủ tướng quân này bây giờ do con làm chủ sao? Con, đồ vô dụng. Mệt mỏi đến mức này, xem ra ngày mai phải bảo Bạch Kỳ tìm thêm vài người quản lý sổ sách đắc lực. Vốn tưởng rằng nàng chỉ lợi dụng ta để tránh tai họa, không ngờ nàng thật sự đang cố gắng tính toán cho ta. Ta sợ nàng ngủ gục ở bàn sẽ bị cảm lạnh. Nàng cứ ngủ tiếp đi. Cảm ơn nhé. Chàng cũng mau nghỉ ngơi đi. Ngày mai còn phải tiếp tục diễn kịch nữa. Nàng ngủ trước đi, không cần đợi ta. Kiếm thật nhiều tiền. Ngày hôm sau, cái này được.
Đây không phải là bánh bao lần trước nàng muốn ăn sao? Thế này đi, nàng ở đây ăn chút gì đi, ta giúp Bạch Kỳ đặt đồ lên xe ngựa, đợi ta quay lại chúng ta cùng nhau về phủ, được không? Bọn chúng đã rình rập lâu như vậy rồi, cũng nên rình đủ rồi. Đi đi. Lên, đi bắt lấy cô ta. Tiêu phu nhân, công chúa sẽ không lại dùng tiền đập vào mặt tôi nữa chứ? Tôi thấy hơi đau lòng cho Tiêu Huyền Dực rồi đấy. Thật đấy, nghe nói gần đây hai người ân ái lắm. The film was translated and narrated by M Media. Nếu cô đã thích Tiêu Huyền Dực, vậy cô đi cướp vợ hắn làm gì? Cô trực tiếp đi chặn hắn lại đi. Vô lễ, bản cung là công chúa, ta làm sao có thể tự mình chủ động? Nếu như thật sự thích một người nào đó thì làm vậy cũng được mà. Ta hạ tiện. Không. Bọn họ thật sự ân ái đến mức đó sao? Phải. Nhưng phụ hoàng nói, nếu ta không thể mượn hôn ước này để giữ Tiêu Huyền Dực lại kinh thành, thì chỉ có thể gả ta đi hòa thân thôi. Tiêu phu nhân và Tiêu tướng quân kết hôn cũng chưa được bao lâu, chắc hẳn tình cảm cũng không được vững chắc cho lắm. Nếu công chúa có thể xem ra ta không thể không lấy ra con át chủ bài của ta. Đây là ngươi ép ta đấy. Người đâu? Kéo cô ta ra ngoài cho ta. Rõ. Công chúa, cô hãy nghĩ lại, cho dù cô có cho ta thêm bao nhiêu tiền đi nữa, ta cũng không thể bán phu quân của mình được. Những người này đều là những công tử nhà lành, do ta cẩn thận chọn lựa. Tuổi còn trẻ, dung mạo tốt, thân thể cường tráng, tính cách ôn thuận. Tiêu phu nhân xem thử đi, có ai hợp mắt không? Hai đời tôi cũng chưa từng thấy nhiều soái ca đến vậy. Ngươi tùy ý chọn, ưng ý thì mang đi. Chỉ cần ngươi nhường Tiêu tướng quân cho ta. Không được, bây giờ không phải là lúc bị sắc đẹp làm mờ mắt. Là một con trâu con ngựa, phải có tinh thần khế ước. Công chúa, xin thứ lỗi, ta không thể tuân lệnh. Ngoại trừ Tiêu tướng quân, ta sẽ không gả cho bất kỳ ai khác. Nếu không còn chuyện gì khác, vậy ta xin phép đi trước. Tất cả các ngươi, mau chặn cô ta lại cho ta. Nếu hôm nay Tiêu phu nhân vui vẻ, sẽ được trọng thưởng. Nếu Tiêu phu nhân không vui, chạm hết tất cả cho ta. Chọn ta đi. Các ngươi đừng qua đây mà. Tướng quân xin dừng bước. Xin cho thuộc hạ bẩm báo. Ta cuối cùng cũng hiểu tâm trạng của Phú bà bao nuôi trai trẻ là như thế nào rồi. Phú bà bao nuôi trai trẻ, niềm vui rơi vào mây xanh. Cạn. Thẩm Tiểu Đường, chàng trông thật đẹp trai quá. Truyền lời ra ngoài, sau này bất kể là ở yến tiệc của ai, kẻ nào dám lại gần phu nhân của ta nữa, cứ đuổi hắn đến quân doanh.
Cô đi đâu đấy? Đợi ta, đợi bản kế hoạch của ta. Ta nhất định sẽ giúp cô trở thành người phụ nữ kiếm tiền giỏi nhất thiên hạ. Ta nhất định có thể giúp cô thoát khỏi việc hòa thân. Ta đợi cô. Tiểu ca ca, đợi ta kiếm được tiền, bao nuôi ngươi nha. Nàng muốn bao nuôi ai? Đương nhiên là bao nuôi ngươi rồi. Tiểu soái ca. Nàng có biết hôm nay ta lo lắng cho nàng đến mức nào không? Ta nhặt được túi thơm của nàng bên vệ đường, cùng Bạch Kỳ đi tìm nàng khắp nơi, suýt chút nữa đã phải điều động người trong quân doanh. Còn nàng thì sao? Thế mà lại cùng một đám đàn ông vui vẻ uống rượu cùng nhau, hơn nữa còn là một đám ca múa. Ta lại kém hơn bọn họ sao? Không, ngươi là tiểu soái ca đẹp trai nhất mà ta từng gặp, còn đẹp trai hơn cả mấy tiểu thịt tươi trong giới giải trí. Nếu nàng còn không dừng tay, ta sẽ không khách khí nữa đâu. Tỉnh rồi sao? Nếu ngày mai nàng dám quên, ta nên gọi nàng là gì đây? Thẩm Tiểu Đường hay là Thẩm Sơ Lê? Chàng cứ gọi ta là Thẩm Tiểu Đường đi. Cái tên này ta dùng lâu hơn. Nói đi, nàng đã lừa dối ta bao nhiêu chuyện rồi? Hay là nói ngay từ đầu nàng đã lừa dối ta? Ngay từ đầu ta đối với nàng chỉ là công cụ lợi dụng. Ban đầu nàng tiếp cận ta là để tránh nạn. Sau này khi ở bên cạnh nàng, khi ta nói ta yêu nàng, khi ta muốn tổ chức hôn lễ với nàng, có phải trong lòng nàng đang nghĩ ta giống như một kẻ ngốc, bị nàng lừa dối xoay vòng vòng không? Ta không có. Thẩm Tiểu Đường, rốt cuộc nàng coi ta là gì? Ta biết chàng rất thất vọng về ta, vì ta đã luôn che giấu chàng. Hơn nữa hôm nay ta còn khiến chàng mất mặt đến như vậy. Nhưng dù chàng có tin hay không, ngoại trừ thân phận Thẩm Sơ Lê, mọi thứ ta dành cho chàng đều là thật lòng. Ta biết ta đã gây ra cho chàng rắc rối rất lớn. Chàng cũng không nên ở bên ta nữa. Chàng là một người hiểu lễ nghĩa. Bây giờ chàng chắc hẳn rất ghê tởm ta. Chàng yên tâm, ta sẽ tự mình rời đi. Khoảng thời gian này, cảm ơn tướng quân đã chiếu cố. Nàng nói nàng thích ta là thật lòng sao? Phải. Nàng nói nàng muốn làm phu nhân của ta là thật lòng sao? Phải. Bây giờ nàng lại nói nàng muốn rời đi là thật lòng sao? Không phải. Bất kể có phải là thật hay không, dù sao ta đều là thật lòng. Ta thích nàng. Ta muốn nàng làm phu nhân của ta. Ta không muốn nàng rời đi. Được rồi, đừng khóc nữa. Nửa đời ta vì Đại Ung và bách tính trấn giữ biên cương, cuối cùng lại bị quân vương nghi kỵ, nhận nuôi Tiêu Cẩn. Cuối cùng cha con lại trở mặt. May mắn thay trời cao nhân từ, đã giữ lại cho ta điều ta muốn giữ lại nhất. Chàng nói Tiêu Cẩn là do chàng nhận nuôi sao? Năm đó biên thành bị xâm lược, cả gia đình họ chỉ còn lại một mình nó, nên ta đã nhận nó làm con nuôi, giữ nó lại ở kinh thành. Sau này ta chuyên tâm đánh trận, không màng lập gia đình, nên đã phong nó làm thế tử. Vậy sau này chàng và hắn sẽ thế nào? Điều đó phải xem nó đã làm những chuyện gì. Duyên phận giữa người với người là do trời định. Có những chuyện
không thể giữ lại được. Tướng quân, mọi việc đã điều tra xong. Nghỉ ngơi cho tốt. Ta đi rồi sẽ quay lại ngay. The film was translated and narrated by Media. Cha, con là con trai của cha. Cha không thể vì người phụ nữ kia mà không phân biệt trong ngoài chứ. Quỳ xuống. Mau quỳ xuống. Tiêu Cẩn, ta cho con cơ hội cuối cùng. Là con tự mình chủ động khai rõ, hay là ta phải đem chứng cứ từng cái một bày ra trước mặt con? Nếu là về sau, phép nước không dung tình, con biết kết cục rồi đấy. Cha, người đang nói gì vậy? Lời con nói, câu nào cũng là sự thật. Thẩm phu nhân cũng đã làm chứng rồi. Thẩm phu nhân, bà là mẹ kế của Đường Nhi đúng không? Từ nhỏ đã hà khắc với Đường Nhi. Ta nói không sai chứ, Thẩm phu nhân? Ngay cả bà cũng không thừa nhận sao? Được thôi, ta cũng không ngại. Mời Thẩm đại nhân cùng tất cả gia nhân trong nhà quay về đây đối chất. Nhận, ta nhận. Xin tướng quân giơ cao đánh khẽ, đừng nói cho lão gia nhà ta biết. Hết rồi, hết thật rồi. Thanh Mai, nửa năm trước Đường Nhi đã cứu ngươi, cho ngươi làm nha hoàn thân cận của nàng ấy. Bất kể ở Thẩm phủ có khó khăn đến đâu, chỉ cần nàng ấy có một miếng cơm ăn thì tuyệt đối sẽ không để ngươi bị đói. Nhưng ngươi đã tính kế nàng ấy như thế nào? Xúi giục Tiêu Cẩn, mưu hại nàng ấy, rồi thay thế nàng ấy. Đây là con đường sống duy nhất của ngươi ở Thẩm gia. Ngươi báo đáp ân cứu mạng của cô ấy như thế sao? Cứu một con chó còn trung thành hơn ngươi. Tướng quân xin hãy nguôi giận. Là thế tử. Là thế tử đã quyến rũ nô tỳ. Nô tỳ mới bị ma ám tâm trí. Cầu xin tướng quân nguôi giận, tha cho nô tỳ một mạng. Nô tỳ nhất định sẽ làm trâu làm ngựa, hầu hạ tiểu thư thật tốt. Tướng quân xin hãy nguôi giận. Đồ tiện nhân nhà ngươi còn dám vu oan giá họa. Cha, con đã bị quyến rũ. Con bị sắc dục làm mờ mắt, nghe lời gièm pha của cô ta mà hạ độc. Nhưng Thẩm Sơ Lê cũng đâu có mất mạng. Cha, người hãy tha cho nhi tử lần này đi. Đường Nhi không mất mạng là do nàng ấy mạng lớn. Đến nước này rồi mà ngươi vẫn còn biện minh sao? Ngươi coi mạng người là gì hả? Người đâu? Tiêu Cẩn tâm thuật bất chính. Kể từ hôm nay, xóa tên khỏi gia phả họ Tiêu, đuổi ra khỏi phủ tướng quân. Mau đuổi tất cả bọn chúng ra ngoài cho ta. Cha, ngươi không thể đối xử với con như vậy. Đây đã là cơ hội cuối cùng mà ta dành cho ngươi rồi. Không bắt ngươi đền mạng là ta đã có lỗi với Đường Nhi rồi. Con là con trai của ngươi, người bảo vệ con là điều hiển nhiên. Ngươi không thể vì người đàn bà đó mà trừng phạt con. Cha, tiện nhân Thẩm Sơ Lê này dám cả gan tính kế ta và cả cha ta nữa. Rõ ràng ta mới là con trai của ông ấy, vậy mà ông ấy lại banh vực người ngoài. Dựa vào đâu chứ? Tướng quân lại không màng tình phụ tử như vậy. Tất cả đều là vì người đàn bà đó. Nếu tướng quân đã quan tâm đến cô ta như vậy, vậy chỉ cần bắt cóc cô ta, tướng quân chẳng phải sẽ mặc cho chúng ta định đoạt sao? Tiêu Huyền Dực, nếu cha đã bất nhân thì đừng trách con vô tình. Dù sao đi nữa, việc con làm này cũng là để đưa cha trở lại chính đạo thôi. Phu nhân, người và tướng quân quả là ân ái, lại còn đích thân đi mua y phục cho tướng quân nữa. Ta căn bản không biết làm mà. Mặc dù thợ thêu trong phủ biết làm, nhưng đây là do ta tự tay mua. Chàng ấy chắc chắn sẽ thích. Thẩm Sơ Lê, quay về nói với Tiêu đại tướng quân rằng phu nhân của ông ta đã mang đi rồi.
Tướng quân, thế tử đã đánh ngất phu nhân và mang đi rồi. Tiêu Cẩn, người điên rồi sao? Đúng vậy, ta điên rồi. Đó cũng là do ngươi ép buộc. Đêm tân hôn, rõ ràng ngươi đã mất mạng rồi, tại sao lại bật dậy như xác sống? Ngươi đã bỏ đi rồi, tại sao lại quay về? Nếu không phải vì ngươi, làm sao ta lại phải chịu kết cục như thế này? Ta thật không ngờ ngươi lại có thủ đoạn như vậy, có thể câu hồn cha ta đi mất, khiến ông ấy nghe lời ngươi giam giáp. Ngay cả ta, đứa con ruột này, cũng không cần nữa. Nếu đã như vậy, vậy thì dùng ngươi để uy hiếp hắn, ký vào thư thừa kế tước vị. Tước vị của phủ tướng quân này nhất định phải là của ta. Tiêu Cẩn, ngươi còn lương tâm không? Tiêu Huyền Dực đã tự tay nuôi nấng ngươi lớn lên. Tiêu Cẩn, ngươi nghe ta nói, ngươi thả ta ra ngay bây giờ. Ta sẽ về nói chuyện tử tế với cha ngươi. Chỉ cần ngươi chịu cải tà quy chính, cha ngươi nhất định sẽ nhận lại ngươi. Hồ ly tinh mê hoặc chủ nhân nhà ngươi, đi mất mạng đi. Ngươi lại ngoan cố không chịu hối cải như vậy sao? Cha đừng qua đây. Con là con trai của cha, tại sao cha lại đối xử với con như vậy? Nếu ngươi là con ruột của ta, ngay từ lần đầu tiên ngươi phạm lỗi, ta đã đánh phế chân ngươi rồi. Cha có ý gì? Ý là chàng ấy đã cứu ngươi từ chiến trường về, nuôi ngươi lớn, nhưng lại nuôi ngươi thành một con sói mắt trắng. Ngươi nói gì cơ? Hắn không phải con ruột của Tiêu tướng quân, không phải là đích trưởng tử duy nhất của phủ tướng quân. Ngươi nói bậy. Ta là thế tử duy nhất của phủ tướng quân, luôn luôn là như vậy. Nhận nuôi ngươi, lương tâm ta không hổ thẹn. Đi theo ta về hình bộ. Không thể nào. Ta không thể nào có xuất thân thường dân được. Không thể nào. Tất cả là do ngươi. Tất cả là do ngươi hại ta. Nếu ngươi sớm truyền tước vị cho ta, chẳng phải đã không có chuyện gì xảy ra rồi sao? Theo ta về. Không. Nếu ngươi đã đối xử với ta như vậy, vậy thì ngươi hãy đi mất mạng trước đi. Đường Nhi. Đường Nhi, không sao chứ? The film was translated and narrated by M Media. Chàng mau tự mình đi. Chàng tự nhảy cửa sổ có thể đi được, mang theo thiếp chỉ là vướng bận thôi. Thẩm Tiểu Đường, nàng đã trêu chọc ta rồi, thì đừng hòng rũ bỏ ta. Dù thế nào cũng không được. Chàng không sao chứ? Ta không sao. Sau này ta không bao giờ muốn xa chàng nữa. Các vị đi ngang qua đừng bỏ lỡ. Cửa tiệm son phấn Lê An khai trương giảm giá 50%, đăng ký hội viên còn được hưởng ưu đãi chồng ưu đãi, hội viên giảm 20%. Ngoài ra, cửa tiệm chúng tôi còn mở dịch vụ giao hàng tận nơi. Mọi thứ được giao nhanh chóng đến tận nhà. Những ý tưởng kỳ lạ quái gở đó của nàng ấy là từ đâu ra vậy? Mời quý vị, mời vào trong. Lối này. Mời vào trong, lối này. Mời vào trong. Công chúa, người đã đến rồi, thế nào? Bản kế hoạch của ta có phải rất hoàn hảo không? Đường Nhi, cô nói đúng. Cảm giác an toàn lớn nhất của phụ nữ chính là bản lĩnh của chính mình. Chỉ cần ta trở thành người kiếm tiền giỏi nhất Đại Ung, phụ hoàng sẽ không gả ta cho nước khác. Giờ đây tướng quân nhà cô đã cởi giáp về quê, thì phải do cô nuôi rồi. Cô thật sự không bận tâm sao?
Nếu muốn đổi, cứ nói với ta bất cứ lúc nào. Chỗ ta còn không ít trai nhà lành đấy. Công chúa làm gì thế này? Giờ ta chẳng còn gì cả. Nếu phu nhân lại bỏ rơi ta biết sống sao đây? Vậy nên chàng phải hầu hạ thiếp thật tốt. Vâng, phu nhân. Hôm nay, những lời công chúa nói, phu nhân có động lòng không? Thế còn chàng, hồi đó có hối hận không khi bỏ lại tất cả để đi theo ta? Bẩm bệ hạ, thần vì muốn tránh việc ban hôn đã giả mạo hôn thư. Thần tự biết tội lỗi sâu nặng. Do đó, thần tự nguyện xin từ bỏ binh quyền, xin từ chức tướng quân. Kính xin phê chuẩn. Phu nhân, hôm nay nàng kiếm được bao nhiêu rồi? Không nhiều lắm, vừa đủ để mua 10 vò rượu ngon cho tướng quân nhà ta. Gửi cho hôn nhân vượt thời không của chúng ta, bắt đầu từ một giao dịch, nhưng lại khiến ta từ trong mắt chàng nhìn thấy hình dáng được yêu thương của mình.